Vâng, xin chào anh em thợ sửa chữa. Và hôm nay tôi xin chia sẻ cho anh em về việc làm sao để biết một cái cảm biến TP trên xe máy có thực sự có tốt hay không, và nguyên nhân gây ra lỗi của xe có phải là do cảm biến TP gây ra hay không. Có những xe đọc lỗi không có mã lỗi, đèn báo lỗi cũng không sáng, nhưng cảm biến TP vẫn lỗi như bình thường, và lỗi đó gây ra hụt ga, yếu máy, òa ga, hoặc là xe chạy ngập ngừng, không mượt mà, không theo ý muốn điều khiển của tay ga. Vâng, hiện tượng đó có thể là một nguyên nhân do lỗi của TP, và lỗi này chúng tôi gọi là lỗi trong giải và không thể xác định được bằng mã lỗi chuẩn đoán đọc từ cái máy chuẩn đoán thông thường. Có rất nhiều biểu hiện của xe xảy ra lỗi này mà trên hệ thống kiểm tra chuyên nghiệp trên máy Motoscantab sẽ phân tích và thực hiện giúp các bạn xác định một cái kết quả rất chính xác. Và bây giờ chúng ta sẽ thử kiểm tra thử xem. Và tự động phát hiện xe rồi. Vâng, anh có thể chọn phần đọc mã lỗi thông thường. Đây là một tính năng rất là phổ thông, đọc mã lỗi OBD trên xe. Máy nó có báo là không có mã lỗi lưu trong ECM. Bạn có muốn thực hiện chức năng chẩn đoán nâng cao không? Anh sẽ theo dõi trên màn hình ạ. Anh em theo dõi trên màn hình và chúng tôi sẽ chọn một cái tính năng mà chúng tôi muốn phát triển trong phiên bản này. Anh em chọn vào tính năng kiểm tra cảm biến ECU cơ cấu chấp hành. Cảm biến. Bây giờ thì anh em chọn cho tôi cảm biến TP. Ta chọn xe Honda. Đây là chức năng kiểm tra chất lượng cảm biến bướm ga khi mà đọc bằng máy chẩn đoán không có mã lỗi. Chức năng này thực hiện kiểm tra chuyên sâu lỗi trong giải của cảm biến TP trực tiếp trên xe thông qua hệ thống OBD. Và chúng ta ấn vào nút bên phải để tiếp tục. Và đây là hướng dẫn cắm nối, thì chúng ta giống như đọc lỗi thôi. Và bây giờ thì chúng ta thấy màn hình xuất hiện một cái biểu tượng yêu cầu chúng ta là bấm vào cái nút mũi tên bên phải, sau đó thì xoay chậm từ từ đều tay khi bấm ga mở và giữ ở vị trí cuối cùng khoảng 3 giây. Và chúng ta nhìn này, và tay ga sẽ quay. Và tốc độ cập nhật thông tin của phiên bản này rất tốt. Và đây là hiện tượng mà khi chúng tôi quay cái tay ga đó và nó phát hiện ra một cái lỗi khi mà góc mở bấm ga ở vị trí gần mở hết thì nó đã không còn ổn định tín hiệu nữa. Và đây là một hiện tượng lỗi trong giải mà dù đọc cái mã lỗi đó thì không có. Bây giờ thì là chúng tôi đã sửa chữa thay thế cái cảm biến bấm ga mới đó, và chúng ta sẽ dùng máy Motoscantab phiên bản 2.3 để test lại chuyên sâu cảm biến TP. Anh em có thể thao tác tương tự rất nhanh thôi. Và yêu cầu chúng ta hãy quay tay ga. Quay nhanh cũng được, cũng không phải quá chậm đâu, vì cái tốc độ bắt tín hiệu của chúng tôi hiện nay thiết kế là siêu nhanh. Và anh em thấy là khi dừng 3 giây và phát hiện ra là cái cảm biến nó đã tốt. Và trong tình huống này ta yên tâm là xe có lỗi gì thì cũng không phải là do cảm biến bướm ga nữa, mà nó có thể do cái khác. Đây là cách thức để chúng ta xác định chính xác để loại trừ lỗi đó liên quan đến những cái cấu kiện chi tiết nào đang gây ra. Và bây giờ thì chúng ta có thể mạnh dạn và nói rằng cái lỗi trên xe đó không phải là lỗi do cảm biến bướm ga nữa, là một điều chắc chắn.